theo cái chiều hướng đó, khi mà các nghị huynh bàn về hai cái yếu tố đặc biệt phải nhấn đến điểm này, thì các nghị huynh cũng tỏ ra là hướng tới một ứng cử viên có lẽ tương đối là sáng giá, người thuộc khu vực Âu Châu. Tuy nhiên bên cạnh đó thì người ta cũng không bỏ sót một vị sáng giá cũng không kém ở khu vực Á Châu. Hy vọng đây là vị tổng quyền người châu Á đầu tiên chăng? Và đương nhiên là chưa hết, cái ứng cử viên được đề cập đến nhiều nữa thuộc khu vực Nam Mỹ. Với bản thân tôi thì tôi thấy ba vị này thì cũng gọi là 30-33, tương đối, và tôi nghĩ rằng là không lâu nữa chúng ta đang chờ thì chừng khoảng 10 phút, 20 phút nữa thôi thì chúng ta sẽ được biết rõ. Xin cảm ơn và xin mời quý vị chờ và chúc mừng với gia đình Đa Minh chúng tôi. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn thầy rất là nhiều. Hello everybody. Today I have the talk with Father Fabian. He's come to the chapter as the interpreter from French to Spanish. I have something to ask him in English, and he may respond in Spanish or English. So we are from Angelico. We are friends. So Brother Fabian, do you think in your mind that from which continents, Europe, America, Africa, Asia, does the Master will come from? Okay, we are present in all the continents, and the brothers as a master could be from any of that continents. And for me, I will happy if the brother. The most important thing for me is that he is a Dominican, and he will be the successor of Saint Dominic. Maybe it's from Asia, maybe from Europe or South America or Africa, but for me, he's my brother. And in him, I would, see a Saint Dominic. So I'm happy from any continent. Okay, so I have the second question for you. So what do you hope the new Master can bring to the order? Okay, as Timothy Radcliffe said this morning, the new master must to listen the new crisis young brother. And that is my desire. We are a community with brothers that are young and elderly brothers, and any of them can give fruits to our community. And the master, he must to listen, and receive any of that brothers. For me, the master is like a listener, listener. And after listening, okay, following you, brothers. I'm here for listening to you, and preach in the name of Dominicans. Is that I hope from new master. Te Deum laudamus, te Dominum confitemur, te eternum Patrem, omnis terra veneratur, tibi omnes angeli, tibi celi et universe potestates, tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamam. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, majestatis gloriae Tuae. Te gloriosus apostolorum chorum,
te prophetarum, laudabilis numerus. Đi về nhà Chúa, tim con reo hoan làng Chúa ơi. Đi về nhà Chúa, ôi bao nhiêu mến thương ngập trời. Lạy Chúa, đi về nhà Chúa, tim con reo hoan làng Chúa ơi. Đi về nhà Chúa, đi về nhà Chúa, ôi bao nhiêu mến thương ngập trời. Đi về nhà Chúa như dân xưa đi về thánh đô. Đi về nhà Chúa, tâm tư con đã bao đời chờ. Lạy Chúa, đi về nhà Chúa, như dân Chúa đi về thánh đô. Đi về nhà Chúa, đi về nhà Chúa, tâm tư con đã bao đời chờ. Đi về nhà Chúa, dâng muôn câu cảm tạ chúc khen. Đi về nhà Chúa, dâng lên Cha trái tim mòn hèn. Lạy Chúa, đi về nhà Chúa, dâng muôn câu cảm tạ chúc khen. Đi về nhà Chúa, đi về nhà Chúa, dâng lên Cha trái tim mòn hèn. Đi về nhà Chúa, con xin tri ân Ngài Chúa ơi. Với chư thần thánh, con ca danh Chúa ôi tuyệt vời. Lạy Chúa, đi về nhà Chúa, con xin tri ân Ngài Chúa ơi. Đi về nhà Chúa với triều thần thánh, con ca danh Chúa ôi tuyệt vời. Lạy Chúa, đi về nhà Chúa, con xin tri ân Ngài Chúa ơi. Đi về nhà Chúa với triều thần thánh, con ca danh Chúa ôi tuyệt vời. Ngài hằng hiền hữu bên Chúa Cha đồng trị uy linh. Và ngày sau hết, sao lâm trần hoàn Ngài thăm phán. Thì lạy Chúa, xin đoái thương phù trợ bề tôi.
concede que sumus omnipotens Deus, ut famulum tuum Gerard Timoner, quem ad reginem animarum nostrarum elegimus, dono tue gratre prosequaris, ut elargitente cum ipsa nostra electione tibi placeamus, per Christum Dominum nostrum. So the provincial of the Philippines province will proclaim the scriptures. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation of the Holy Gospel according to Luke. Glory to you. An argument also began between them about who should be reckoned the greatest. But he said to them, among the Gentiles, it is the kings who lord it over them, and those who have authority over them are given the title benefactor. With you, this must not happen. No, the greatest among you must behave as if he were the youngest, the leader as if he were the one who serves. For who is the one who serves? You are the men who have stood by me faithfully in my trials, and now I confer a kingdom on you, just as my Father conferred one on me. You will eat and drink at my table in my kingdom, and you will sit on thrones to judge the 12 tribes of Israel. Simon, Simon, look, Satan has got his wish to sift you all like wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And once you have recovered, you in your turn must strengthen your brothers. The Gospel of the Lord. Let us now take a moment of silence, reflecting on the Gospel readings, praying for the newly elected master before he professes his faith, before taking the office. Now we would like to invite the newly elected master of the order to profess his faith. Ego, frater Gerard Timoner, firma fide credo et profetior omnia et singula, que continentur in symbolo fidei, videlicet. Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, factorem celi et terra, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei, unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum vero de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato,
passus et sepultus est, et resurrexit tertia Dei secundum Scripturas, et ascendit in celum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificator, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confitior unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venture seculi. Amen. Firma fide quoque credo ea omnia que in verbo Dei scripto vel tradito continentur et ab ecclesia sive solemni iudicio sive ordinario et universali magisterio tamquam divinitus revelata credenda proponuntur firmiter etiam amplector accretenio omnia et singula quae circa doctrinam de fide vel moribus ab eadem definitive proponuntur en super religioso voluntatis et intellectus obsequio doctrinis adero quas sive Romanus Pontifex sive collegium episcoporum enunciant cum magisterium authenticum exercent etsi non definitivo acto easdem proclamare intendant. Ego, frater Gerard, insuscipendo officio Magister Ordinis, promitto me cum Catholica Ecclesia communionem semper servaturum, sive verbis a me prolatis, sive mea agendi ratione, magna cum diligentia et fidelitate honera ex plebo quibus tenior erga Ecclesiam, tuum universam, tuum particularem, in qua ad meum servitium, secundum iuris prescripta, exercendum vocatus sum. In munere meo ad implendo, quod ecclesiae nomine mihi commisum est, fidei depositum integrum servabo, fideliter tradam et illustrabo, quascumque igitur doctrinas isdem contrariis devitabo. Disciplinam cunte ecclesiae, communem fovebo observantiamque, cunctarum legum ecclesiasticarum urgebo, earum in primisque in codice iuris canonici continentur. Christiana obedientia, prosequarque sacris pastoris, tamquam authentici fidei doctores et magistri declarant, aut tamquam ecclesiae rectores estatunt, atque cum episcopis diocesanis fideliter auxilium dabo, ut actio apostolica nomine et mandato ecclesiae exercenda. Salvis indole et fine mei instituti, in eiusdem ecclesiae communione peragatur. Sic me Deus adiuvet et sancta Dei evangelia, quae manibus meis tango. Brothers and sisters, please be seated, and we would like to invite the representatives of the two oldest and the two youngest provinces. Please take your seat up there. Giờ đây mời cha bề trên Tổng Quyền lên chủ tọa để Now hai we vị would like to hear thuộc về hai tỉnh from dòng the lâu đời nhất và trẻ newly nhất elected cùng master lên of the order, ngồi successor với of vị Saint Tổng Quyền, Dominic, với vị Tân Tổng Quyền to để say ra mắt chào something đón với tất cả to anh chị em the của dòng. congregation. It is not only to the brothers, the friars, but also to the sisters and the whole family, Dominican family all over the world. Please.
Dear brothers and sisters, Anh chị em thân mến, the brothers who are gathered in the chapter các nghị huynh đã tập trung lại decided to trong tổng hội follow này the words of Brother Timothy in today's homily. và theo như lời của cha Timothy A giảng lễ brother sáng who nay. is not necessarily the most intelligent in the room. Vị tổng they quyền thì did không so. không nhất thiết phải là người giỏi So nhất, please thông forgive minh nhất them. ở trong văn phòng đó. I hope they know what they did. Và các vị đã chọn tôi và tôi And if tin they know what hy vọng they did, rằng they are họ biết rằng họ đã responsible, chọn an morally responsible. và tôi sẽ I'm chịu so- trách nhiệm cho cái chọn lựa của họ. Now I understand what Brother Bruno feels, no? Each time he is invited to say, after saying something already, then he is invited again. Bây giờ tôi mới hiểu được những lời giảng của cha and Timothy. sisters expect the master of the order to be a very good preacher. But sometimes you need to prepare, no? Had I known, Tôi I biết should rằng have prepared. tôi nên chuẩn bị một bài nói chuyện. Dear brothers, pardon me for repeating what I said. I just want to share to the brothers that when Brother Bruno gave me a schedule to go to the different linguistic groups, Tôi the answer in tôi my muốn chia sẻ mind rằng khi cha was Bruno no. cho tôi một cái lịch And he told để làm me, việc với honor các the nhóm ngôn ngữ brothers. So I thì said, okay, I will go. I will have to tôi đã trả lời là ok, the tôi sẽ đi request of the theo để brothers. giúp cho cái nhóm And ngôn ngữ I đó. did so. And then Và rồi I experienced what he experienced years ago. tôi when he told kinh nghiệm me cũng như là sometimes cha it's Bruno đã difficult kinh nghiệm to go to the refectory cho because qua nhiều there năm are rằng là eyes looking at you. Some of you might have noticed I take the back alley, the kitchen, before going to the corner because it's also I could feel some eyes looking at me. I felt guilty, no? What wrong have I done? And it's true what I told them. The image that came to my mind after that was John the Baptist. I am not the one. I am not the one. For so và khi tôi vào phòng ăn, mọi con mắt đổ dồn về tôi với nhiều ánh nhìn thì tôi vẫn nghĩ rằng là tôi không phải là người sẽ được chọn làm tổng quyền. Brother Bruno knows that. It's my job to assist him. It was my Mà có vẻ như tôi không giống như cha Bruno đã biết rất rõ ràng những công việc của tôi cần phải trao đổi. I think that backfired. You know, thinking as the master probably made some brothers think, well, he thinks like the master, so no. I was really trying my best to best explain. Tôi cố gắng giải thích rõ ràng nhất. That I could best explain what he really meant. There are so many things Điều coming to my mà mind at this Ngài đã time. nói. So if it is disorganized, well, please understand. There is no structure. I'm actually thinking of 9 years, you know. I'm thinking of plans. Tôi không nghĩ đến 9 năm, thì tôi nghĩ đến những kế hoạch mà tôi sẽ không bao giờ có thời gian để thực hiện. Và tôi nghĩ rằng that is true. Somebody said, if you want điều to đó là make đúng. God laugh, tell him your plans. Nếu như bạn muốn thực hiện, và đó đã nói là nếu như muốn thực hiện cái kế hoạch của Thiên Chúa thì hãy đưa kế hoạch đó cho Ngài. I would just like to repeat what I told the commissions. Brother Bruno is inviting the entire order to think about the mission of the order. Tôi muốn nhắc lại lời tôi nói với cái nhóm ngôn ngữ rằng cha Bruno muốn mời gọi chúng ta nghĩ về cái sứ vụ của dòng. Brother Bruno mentioned that episode in the life of Dominic when he was speaking with the Pope, and Dominic insisted, we are preachers. It is not what we do, it is who we are. And that is true, because mission is not what we do. Mission is who we are. And if that is very clear, then everything will just follow. Action follows being.
agere sequitur esse. Everything will follow. And therefore, we are invited, dear brothers and sisters, once again, to look at ourselves. What is really our identity as preachers of the gospel? Because we are preachers even if we are not preaching. We are preachers even if in our old age we can no longer speak and take the podium or the ambo. We are preachers even if we are not ordained. We are preachers even if we are sick. We are preachers even if we are doing serious research alone in our rooms. We are preachers when we are helping the less privileged. We are preachers. That is our identity. But of course, that would mean that all the elements that make us preachers, Dominicans, should always be present in everything that we do. Brother Bruno has mentioned in the order, at least for the friars today, there are more houses than convents. And it has a consequence on our government, which is part of our spirituality. In Bologna, I mentioned our government is democratic, and Brother Ben was quick to correct me. It is not in the Constitution. The word is communitarian. And that's true. It is communitarian. It is communal government. And if a brother is living not in community, he is a preacher. But it is not fair to ask him to do that because he is a Dominican preacher. And therefore, all the elements of our life should be there. The essence of the church is communion, concretized when this community gathers in the synaxis, the community that is gathered to celebrate the Eucharist. And the grace of the Eucharist is communion. And we are told by the Master and the Masters of the Order that we are to serve the church by who we are, a communion of brothers, helping this church become a stronger communion. But how could that happen if our communion is not that strong? And so we are invited, dear brothers, to really look not at ourselves, but at the church that we are supposed to serve and to build. We live at a time, and I think all times are like that. We live at a time when the church needs a Francis and a Dominic. There is a need for a new evangelization. And we are all called to do precisely that. As I mentioned to the brothers gathered in the chapter, this is just to share with you. When Brother Joseph Ngo Sidin came at the refectory, it's like he was announcing somebody died, no? At least that is how he looked. I was still in Polo waiting for the announcement. We were thinking there will be a white smoke or something. There was none. It was just Brother Joseph. And so I went up. Alan was with me, climbing up the stairs. The words are still no. Really, honestly, the words are still no. And then I saw Vivian and Orlando and Pablo. And I was asking them, how do I say no without offending the brothers? Then Vivian said, you know, you saw it, the brothers prayed for the Holy Spirit. We were all there.
And I said, yeah, but when I was a student, I heard about. Khi tôi nghe tin rằng tôi đã được chọn thì cha Vivian Boland ở Orlando nói với tôi rằng là chúc mừng anh, nhưng tôi nói là làm sao tôi có thể từ chối được. Thì họ đã nói với tôi rằng là sáng đây lý do đó là chúng chọn bạn là chúng ta đã cầu nguyện Chúa Thánh Thần và Ngài đã làm việc. Cha Radcliffe nói, unlock that door that imprisons you, and we are here. We are here. Chúng ta ở đây. In a way, at that point, you know, these brothers serve as the Holy Spirit. Theo cách nào đó thì các huy huynh ở đây đang phục vụ cái ý định ý nguyện của Chúa Thánh Thần. And that gave me the courage to say the words of acceptance. Và tôi đã vì thế không rất là khó, nhưng tôi đã nói lời đồng ý. And it's difficult if that's it. What else Và can you do? quả là rất khó. I remember the story of Saint John the 23rd. Tôi nhớ đến câu chuyện của Thánh Gioan. And I shared this with the provincials in the workshop organized by Vivian. Một ngày kia thì có một cái workshop của tỉnh Giám. Of the problems of the church, and then he said, "Never mind. Tomorrow, first thing in the morning, I will consult the Pope." Oh no, I am the Pope. Và Thánh Giáo Hoàng nói rằng là phải làm sao với nếu như ngày mai bạn trở thành giáo hoàng và ngày hôm sau tôi đã trở thành giáo hoàng thật. The Pope needs to go to bed. This is your church, not mine. Good night. I have to do that this evening. Saint Dominic, this is the order you founded. I'm still trying to figure out what to do. I am tired. And then I'll tell him good night. But thank you for sending me the brothers. It's good that the procession was not organized right away. Because when the brothers approached me, and they either said, or both, they said congratulations in the languages, and then they said, pray, I will pray for you. That really gave me courage. Because without that, trên đường mà tôi đi rước vào trong đây thì các anh chị em nói với tôi chúc mừng và chúng tôi sẽ cầu nguyện cho anh. Và tôi có được can đảm, nhờ thấy tôi có được can đảm để đứng đây để chia sẻ với anh chị em. Think, if I am the master, tôi nghĩ rằng can I do this? Nếu tôi là Tổng Quyền, tôi có thể làm được hay không? Nhưng tốt hơn có lẽ chúng ta nói là chúng ta có thể làm được. It's not worth even presenting to the plenary because it is not something that we can do. Chắc chắn phải có điều gì đó chúng ta có thể làm được. Hai vị Tổng Quyền trước tôi là cha Bruno và cha Timothy. Chúng ta hãy thử xây dựng những gì mà các ngài cũng đã xây dựng. Chúng ta hãy cố gắng để thúc đẩy dòng theo hướng mà các ngài đã cố gắng vùi đắp. Chúng ta cố gắng làm cho dòng Đa Minh mạnh hơn. Đó là điều tôi suy nghĩ. Let us agree. And once we have agreed, I think that is my job to be the first among brothers to say, we should do what we have said to do. And hopefully, anh em chúng ta sẽ bàn kế hoạch và tôi sẽ là người đầu tiên nói rằng là vâng, chúng ta sẽ làm những gì chúng ta đã dự định và hoạch định. A powerful preaching of Dominic in our world today. We continue to pray. Chúng ta tiếp tục cầu nguyện cho nhau.
Thank you very much for your kind words to the brothers and the sisters and the congregation. And at this time, we don't know what to do. And the wisdom says, just follow the rituals. So the right says that at this moment, we would like to invite the newly elected master of the order, please to come in the center here for the brothers and the sisters to have a chance to greet and congratulate you. So please, Tổng Quyền I would like to invite the ra master of all giữa gian thánh để các anh chị em since the có dịp capitulars để chúc mừng have và chào cha. chance to greet and congratulate him already. Now I would like to invite the representative of the Giờ đây xin mời brothers vị đại diện của các anh em and the Dominican sisters và vị đại diện của and các some Đa Minh, representative of the Dominican families to come forward, vị đại diện greet him and của congratulate huynh đoàn him. giáo dân để đến lên chào và chúc mừng cha tân bề trên Tổng Quyền. The superiors of the sisters, Quý sơ bề trên Tổng Quyền của Now, các so the dòng nữ Đa Minh brothers, tại Việt Nam the cũng như brothers, hải ngoại lên chúc mừng cha tân bề trên Tổng Quyền của chúng ta. Và liền sau đó các anh em là bề trên các tu viện Đa Minh Việt Nam cũng lên chúc mừng cha tân bề trên Tổng Quyền. Chúng ta cũng thấy các anh em trẻ trong những ban phục vụ viên, phiên dịch và các tác vụ khác liên quan đến Tổng hội cũng đang tiến lên để chúc mừng, khích lệ, động viên cha tân bề trên Tổng Quyền của chúng ta. Và chỉ một tuần trước khi chúng ta có tân bề trên Tổng Quyền, chúng ta cũng đã đón nhận những cha bề trên tu viện mới trong tỉnh dòng của chúng ta. Và hôm nay những anh em tân bề trên tu viện cũng có mặt để chúc mừng tân bề trên Tổng Quyền để cùng chia sẻ sứ vụ của dòng. Chúng ta thấy những anh em đeo bảng tên với những sợi dây màu hồng. Đó là những anh em khắp nơi về để cộng tác trong các phần vụ phiên dịch cũng như chuyển dịch các tài liệu qua 3 thứ tiếng của dòng: tiếng Anh, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Pháp. Các vị nghị huynh sẽ đeo những bảng tên với sợi dây màu xanh.
So now we would like to invite the congregation please to rise so that we can receive the first blessing of Father Gerard Timoner as the 88th Master of the Order after Mời quý anh chị em ceremony. chúng ta đứng lên để đón nhận phép lành đầu tay của vị Tân Tổng Quyền thứ 88 của dòng Đa Minh. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Sit nomen Domini benedictum. Give your children, Lord, a firm heart and the support of your grace, so that they may be attached to you in prayer, and that they love each other with a truly sincere love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Let us now turn to page 16 and we sing Pie Pater Dominice. Pater Dominice, tuorum emor operum, stacoram summa iudice, pro tuo cetu pauperum. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii Thiên et Chúa là Cha toàn năng, Spiritus chúc lành Sancti, Chúa Cha, Chúa Con, Chúa descendat Anh Thần đặt super phúc lành cho vos chúng ta. et maneat semper. Amen. That's it. So now I would like to invite every capitulus, brothers and sisters, please remain standing and turn around for the camera to take a group photo right here with the Master of the Order. Thank you. Ok, đếm 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Thank you. Yeah. Now we would like to invite everybody to go to the dining room for refreshment and the time to continue to congratulate the newly master in person. Thank you very much. Please move to the dining room.